Nói yêu tao, thương tao, rồi xong bỏ tao đi ha, dụ dỗ tao cho tao thương nó, xong rồi nó bỏ tao. Trời ơi trời, tức hay không? Nè tao nghèo phải không, chê tao nè, tao xấu chê tao nè ha. Nè tao gắng làm công ty nè, tao tăng ca nè, tao có tiền nè, tao sắm vàng nè, sắm lắc nè, sắm nhẫn nè, sắm dây chuyền nè, xong rồi tao mua xe SH tao chạy nè, đụng đứa tao cầm tiền tao trôi vô mặt mấy đứa nào mà đụng nó phủ phàng tao ha. Lúc đó tao sẽ đi ăn nhà hàng hải sản hay nhậu bia. Lúc đó đừng có hối hận nghe chưa. Nói bây giờ ăn không ổn đi ghim cái mày chê bánh tráng trộn không ngon, mày chơi trà sữa bèo, nghe mày chơi tao nghèo, nhớ đi. Đúng ý nè, cuộc sống này á, ông trời ông công bằng là ông có mắt lắm ha. Ở hiền gặp lành ác gặp ác, chưa tàn mà đối xử tệ rồi, ông trời ông dòm hết trơn đó, ông có mắt hết trơn á. Mày nhớ tụi bay, ngày hôm nay mày đối xử với tao sao thì tụi bay nhớ đó.